안녕하세요. Itaewon, tiếng Hán là Lê Thái Viện, là cái tên đặc trưng của khu vực ga Itaewon nằm ở quận Yongsan, ngay trung tâm Seoul. Có nhiều giả thuyết về nguồn gốc cái tên Itaewon. Một trong những giả thuyết đó là đây là khu Thái Viện có nhiều cây lê, giống như chữ Y trong trường nữ sinh Y Hoa á, thì chữ Y trong Itaewon cũng có nghĩa là cây lê, hoa lê. Itaewon giống như là khu phố Tây của Hàn Quốc. Nói phố Tây chứ thực ra không chỉ có Tây. Ngoài người bản xứ thì có khách du lịch đến từ nhiều quốc gia, có người nước ngoài cư trú lâu dài tại Hàn Quốc, có thân nhân của quân lính Mỹ ở Hàn Quốc nè, hoặc là viên chức của các tập đoàn nước ngoài, vân vân. Nhà ga Itaewon nằm ở ngay góc ngã ba, có 4 cửa, cửa 1 và cửa 2 nằm cùng một phía. Bên phía này thì có khách sạn Hamilton nằm giữa cửa 1 và cửa 2 luôn. Khu xung quanh khách sạn Hamilton này là khu nhộn nhịp nhất. Tối thứ Sáu, thứ Bảy mà bạn đến ngã ba này là bạn sẽ thấy rất là nhộn nhịp luôn. Nhiều nam thanh, nữ tú lên đồ đi quẩy lắm. Bởi vậy nhiều người ra đây để ngắm nhau là chính nữa. Tối cuối tuần có nhiều bạn trẻ xách loa, xách đàn tới ngã ba này ca hát ở vỉa hè nè. Xong rồi những người đi đường cũng hưởng ứng, nhiều khi cùng hát, cùng nhảy nhót ngay ở vỉa hè luôn, rất là vui. Gần sáng là cũng có người say xỉn nha, có khi là có người ói mửa nằm vật vờ. Đặc biệt nhộn nhịp là con đường màu đỏ mà mình đánh dấu trên bản đồ này nè, nằm ngay phía sau khách sạn Hamilton luôn và kéo dài song song với con đường lớn. Buổi tối đông người cho nên là mình quay vào ban ngày cho ít người, còn Itaewon thì nổi tiếng với đời sống về đêm á, đến đêm là mới mở nhạc lên đèn rầm rộ. Bây giờ mình bắt đầu đi từ cửa số 2 ra và rẽ trái để đi lên con đường nhộn nhịp bên hông và phía sau khách sạn Hamilton nha. Đây là con đường đó nè, từ ngã ba này mình sẽ đi về phía cửa số 1 trước, phía ngược lại thì mình sẽ quay lại sau. Mình tạm chia khu Itaewon thành 4 khu, có 4 đặc trưng riêng. Giờ mình sẽ đi về khu cửa số 1. Đi dọc con đường này có rất là nhiều quán bar nhộn nhịp ngoài mặt tiền đường. Tối là lên đèn nhạc sập sình rất là chill. Phía cửa số 1 này đi ra xa xa là có nhiều quán bar hoặc là quán rượu nhỏ nhỏ với đủ loại không gian phù hợp cho đủ loại người luôn. Tùy theo tính cách và mục đích hẹn hò với bạn bè mà chắc chắn là bạn có thể tìm được một không gian như ý. Cứ đi len lỏi vào mấy cái con hẻm này nè là bạn sẽ thấy những cái quán ăn hay quán rượu nhỏ. Mấy cái quán nhỏ này thì không gian riêng tư, cá tính hơn. Còn ngoài mặt đường á, thì mấy quán lớn hơn, không gian nó sẽ mở hơn, hòa đồng và rất là rộn ràng. Theo mình biết thì Itaewon là một vùng mà từ thời phong kiến đã là vùng trung tâm giao thông rồi. Cho nên là khách vãng lai nhiều á, nên là cũng có nhiều quán trọ, nhà trọ mọc lên. Ngày xưa thì quân của triều đình nhà Thanh cũng từng đóng quân ở đây, rồi quân Nhật cũng chiếm đóng rồi lập trụ sở ở đây. Rồi quân đội Mỹ khi mà tập kết ở Hàn thì các lính Mỹ cùng với người thân của họ cũng hay lưu trú tại khu Itaewon này nữa. Như vậy á, thì dần dần Itaewon tập trung nhiều người nước ngoài hơn. Nhiều người nước ngoài cho nên là các cửa hàng dịch vụ khu này bắt đầu nhắm đến nhu cầu của khách nước ngoài. Để buôn bán được cho người nước ngoài thì phải giao tiếp bằng tiếng Anh nè, rồi cởi mở hơn nè. Ở khu nhiều người nước ngoài như vậy thì người nước ngoài chắc chắn là không có bị kỳ thị rồi. Cho nên là sinh hoạt càng thoải mái thì người nước ngoài càng tập trung lại nhiều hơn nữa. Thế là Itaewon trở thành một nơi phù hợp để người nước ngoài tới sinh hoạt nè, hoạt động, giao lưu này nọ, rồi thành khu giao lưu văn hóa, tụ điểm ăn chơi với nhiều sắc tộc luôn. Có một số người Hàn mà mình tiếp xúc á, khi mà họ nghĩ tới Itaewon là họ sẽ nghĩ tới khu ăn chơi trác táng mà một người đàng hoàng không có nên đến. Nhưng mà mình thấy mỗi người có một cách giải trí khác nhau á. Hướng ngoại và thích náo nhiệt thì chưa chắc đã là người ăn chơi trác táng. Mình cũng từng gặp những ông bà chủ quán ăn tiệm bánh với tâm tính rất là tốt ở khu Itaewon này. Mình nghĩ là không có nên phán xét qua vẻ bề ngoài. Với lại là để ăn chơi thì không chỉ có khu Itaewon đâu. Và thời gian cũng làm thay đổi nhiều thứ. Cái nết của khu Itaewon này cũng thay đổi, khác với cảm nhận lần đầu mà mình tới đây. Lần đầu mình tới Itaewon là năm 2017. Lúc đó mình nhận học bổng sang Hàn Quốc mấy tháng. Sau khi hết chương trình giao lưu á, thì mình có ở lại thêm và đón chị mình sang chơi. Thì mình có đặt phòng homestay ở Itaewon tại vì giá rẻ. Thì lúc đó thầy cô mình nghe mình đặt phòng ở Itaewon đã hơi ngạc nhiên và cười kiểu như là mày định ăn chơi gì cho nên là mày đặt phòng khách sạn ở khu Itaewon đó phải không? Kiểu vậy đó. Mà mình thì đâu có biết gì đâu. Rồi mình cũng đi dạo thử thì mình mới thấy ở đây có những cái con ngõ nhỏ, có cái quán nhỏ nhỏ đèn mờ nè, có các chị ra phía trước đứng vẫy vẫy, rồi nhìn mình đi ngang còn khen mình dễ thương rồi ngoắc ngoắc mình vô nữa. Lúc đó năm 2017 chưa có rầm rộ ứng dụng hẹn hò các kiểu, cho nên là đó vẫn là cách mời gọi truyền thống á. Và những người hơi lớn tuổi một chút
Khi mà họ có nhu cầu thì họ có xu hướng trực tiếp tìm tới tận nơi như vậy. Sau này quay lại thì mình không có còn thấy cảnh đó nữa. Đó là lúc mà mình cảm nhận được sự phát triển và thay đổi nhanh chóng của Hàn Quốc. Đến bây giờ thì tìm đâu ra cảnh mà đứng phía ngoài vẫy vẫy mời gọi như năm 2017 mình tới nữa. Người ta tìm kiếm hẹn hò nhau kín đáo hơn qua Internet và những cái ứng dụng chat chít rồi. Itaewon bây giờ thì người trẻ cũng tới nhiều hơn, và người lớn tuổi hơn thì họ cũng sẽ có những cái góc riêng. Nếu như ngày xưa có nhiều tụ điểm giải trí đỏ, thì sau này Itaewon trở thành nơi có nhiều nhà hàng phục vụ đồ ăn các nước nè, nhiều quán bar, pub, câu lạc bộ đêm, nơi có thể là bia rượu nhảy nhót và cả thả thính nhau nữa. Nếu ngày xưa Itaewon chủ yếu là màu đỏ, thì sau này Itaewon có màu đỏ và nhiều màu khác nữa. Itaewon trở thành không gian ẩm thực đa văn hóa. Có nhiều cặp đôi thay vì đi sang một nước khác để trải nghiệm được đặc sản của nước khác, thì có thể đến Itaewon để ăn thử đặc sản của các nước ở các nhà hàng đa sắc tộc dưới một cái bầu không khí Itaewon nhộn nhịp. Như vậy đó, với người Hàn cũng vậy, Itaewon sau này trở thành nơi người Hàn ăn uống nhảy múa, chè chén, trải nghiệm văn hóa thế giới và sự đa dạng sắc tộc nhiều hơn là nghĩ đến khu đèn đỏ ngày xưa. Những cái khu trung tâm hỗ trợ người nước ngoài cũng được thành lập nhiều ở khu Itaewon này. Nhưng mà từ đợt đại dịch á, thì người nước ngoài không có đến được, và người Hàn cũng không dám đến nơi có nhiều người nước ngoài do sợ lây bệnh dịch. Xong rồi sự cố Halloween xảy ra nữa. Nó giống như là một vết thương khó lành trong lòng người dân á. Thế là Itaewon vắng vẻ hơn rất là nhiều. Chứ ngày xưa mà cuối tuần thì thực sự là chật ních người luôn á. Phía khu này thì có mấy nhà hàng đồ ăn các nước, ví dụ như là nhà hàng Thái Lan này siêu ngon, gần cửa hàng Daiso nè. Đây là con hẻm bên trái của khách sạn Hamilton. Con hẻm này mình đánh dấu màu vàng trên bản đồ nè, chính là con hẻm xảy ra sự cố Halloween. Có mấy cửa hàng ở đây cũng bỏ không luôn, chắc là không có cho thuê được. Ở đầu hẻm thì năm nay người ta đã làm bản tưởng niệm cho sự cố đó nè. Năm ngoái thì còn có bản để người đến viếng có thể viết vài dòng chia sẻ trên giấy nốt á, rồi dán lên. Lần đó thì mình cũng tới đây cầu nguyện cho những người đã khuất sau mấy ngày xảy ra sự cố. Lúc đó tới á, mình nhìn thấy mấy đồ cúng mà người ta mang tới viếng á, có cả gấu bông nè, rượu nè, đồ chơi. Mình thấy rất là đau lòng, tại vì người ra đi toàn là người trẻ á, cho nên là người viếng mới mang tới mấy cái món xinh xinh mà bạn mình thích để tới viếng bạn. Tưởng tượng bản thân mình chứng kiến bạn của mình ra đi như vậy thì rất là đau lòng và ám ảnh cỡ nào. Rồi người thân của họ đến khóc nữa, người đầu bạc tiễn người đầu xanh, hoa trắng để khắp cửa số 1 luôn. Cho nên là mọi người nhớ là ăn chơi phải an toàn nha. Đây là đường lớn và trục đường chính nè, có một con hẻm song song với con hẻm xảy ra sự cố. Hồi trước cũng có nhiều nhà hàng trên đường này rất là nhộn nhịp, mà từ khi sự cố ở con hẻm song song á, thì con hẻm này cũng bị ảnh hưởng luôn. Thế là một số hàng quán ế ẩm phải đóng cửa. Một số chủ thì đã gắn bó ở đây lâu rồi, cho nên không có nỡ rời đi. Bởi vậy vẫn cố gắng gượng để giữ quán, nhưng mà cũng không có được đông khách. Có quán thì nhượng tới nhượng lui, làm quán mới một thời gian rồi không có kinh doanh được, lại phải sang quán cho một người khác làm mới quán lại nữa, cứ như vậy đó. Đặc biệt là có một cái quán đồ ăn Thượng Hải rất là ngon ở đây tên là Ye Shanghai. Cuối tuần là rất là nhiều người xếp hàng đợi vô quán này ăn á. Đó là tổng quan khu ở góc cửa 1. Bây giờ mình quay lại ngã ba nhỏ trên cái con đường đánh dấu màu đỏ này để mình đi về phía góc cửa 2 nha. Khu góc cửa 2 này còn một đoạn của con đường nhộn nhịp nhất mà mình đánh dấu màu đỏ này. Ở Itaewon thì có nhiều kiểu quán bar lắm. Có những quán bar rất là tối không có ánh sáng luôn, mà có những quán bar rất là nhẹ nhàng dễ thương. Có những quán bar thì có rất là nhiều trò chơi giải trí. Rồi quán rượu cũng nhiều quán nhiều kiểu nữa. Ai thích không gian nào cũng có, chịu tìm là có. Tối cuối tuần thì rất là đông, nhưng mà tối trong tuần thì cũng vắng vắng, thích hợp hẹn hò nhẹ nhàng, không có chơi bứt nóc. Đi hết con đường này thì sẽ có cầu thang dẫn lên một khu hơi biệt lập một chút, là khu biệt thự kính cổng cao tường. Cảm giác khá là chaeboy nha, khá là tài phiệt á. Thường những người nước ngoài làm chức vụ cao, có điều kiện á, thì họ hay ở khu này. Nếu họ không sử dụng tiếng Hàn làm ngôn ngữ chính, thì sống ở khu này sinh hoạt nói tiếng Anh tiện hơn rất là nhiều. Lại có đồ ăn của nhiều nước, cho nên là họ dễ tìm đồ ăn của nước họ để ăn, rồi trải nghiệm thêm ẩm thực của nhiều nước luôn. Hướng này là hướng về tháp Nam San nè, có thể nhìn thấy tháp Nam San. Nhìn lại khu cửa 1 bên kia đường để đến với khu cửa 4 nha. Có thể nhìn thấy bên kia đường là cửa hàng Daiso rất là lớn của khu cửa 1. Từ khu cửa 1 băng qua đường lớn là sang khu số 4 này. Khu cửa số 4 này có con đường mà mình đánh dấu màu hồng trên bản đồ này nè, là con đường song song với trục đường chính. Có một đầu vòng ra nối với đường chính lớn, và ngay đầu đó thì có khu chợ Itaewon. Thì mình sẽ bắt đầu đi từ góc chợ này nha. Khu số 4 này không khí nhẹ nhàng hơn,
Có nhiều nhà hàng, quán cà phê, thích hợp gặp gỡ bạn bè nhẹ nhàng, ít chè chén hơn các khu kia. Ở đây có một cái quán ăn ngay con dốc cạnh bên cầu thang nè, nhìn rất là chill. Lên tầng 2 của quán nhìn xuống thì sẽ có cảm giác mình đang ngồi trên cao á. Mình rất là thích mấy cái cầu thang của khu số 4 này, nhìn rất là Itaewon luôn, như là không khí trong phim Itaewon Class á. Mấy cái cầu thang nhỏ nhỏ kiểu này nhìn nó lãng mạn theo kiểu rất là thân thuộc đời thường. Với lại ở Việt Nam thì không có kiểu này, cho nên là khi mà nhìn kiểu cầu thang này là mình cảm nhận được mình đang sống ở một đô thị khác. Mấy cái cầu thang này là lối đi tắt từ đường lớn xuyên tới đường đánh dấu màu hồng này. Ở đây có một cái quán rất là đặc biệt, nhìn kiểu xưa xưa mà hơi ma mị như trong truyện tranh á. Quán này cũng ở một góc dưới chân cầu thang nè. Itaewon không có phải là một khu đẹp lộng lẫy và hoàn hảo. Ngược lại có nhiều góc xưa cũ và không được chỉnh chu. Nhưng mà cảm nhận không khí và nhịp sống ở đây sẽ thấy nó có gì đó rất là đặc trưng Itaewon. Tới Itaewon không phải để ngắm cảnh, mà là nếm cái vị đặc trưng của không khí Itaewon cũng như là không gian Itaewon. Ngồi ở những cái quán góc rất là dễ thương và ngắm các bạn trai xinh gái đẹp cũng là một thú vui. Đặc biệt là khu này có con đường tên là Việt Nam Quy Nhơn, thể hiện tình hữu nghị Việt Nam Hàn Quốc. Itaewon là nơi thể hiện không khí giao lưu quốc tế, và trong đó thì giao lưu với Việt Nam rất là được đề cao, cho nên là có hẳn một con đường có tên thành phố biển Quy Nhơn, Việt Nam, và có biểu tượng nón lá luôn nè. Ở đây có một cái artwork với hình ảnh nón lá Việt Nam nữa nè. Khu cửa 4 này thì bình yên hơn hẳn mấy khu bên kia ha. Càng đi về gần phía ga tàu chỗ khách sạn Hamilton thì càng đông đúc và nhộn nhịp hơn, hàng quán san sát nhau hơn. Hồi xưa mình có đi làm thêm ở tiệm bánh ở Itaewon, mà cô chủ là quản lý cho mấy cái quán bar nhiều năm, cho nên là mình mới được cô chủ giới thiệu về Itaewon, về các quán bar nè, rồi kể chuyện đời sống của những người mà luôn sống gắn bó với Itaewon như là quê hương xứ sở thứ hai của mình. Tới đây cũng là cuối đường của khu cửa 4 nè, là quay lại chỗ ngã ba khách sạn Hamilton phía bên trái nè. Nhìn đối diện là khu cửa số 3 ha. Bên khu cửa số 3 thì có các quán ăn, đa số là các quán ăn đồ Hàn Quốc, với lại một số bar club kín đáo hơn, kiểu như là hoạt động ngầm vậy đó chứ không có vắng vẻ đâu nha. Tối cuối tuần vẫn đông khách đứng xếp hàng vô bar ở khu cửa số 3 này. Tuy là không có đặc biệt lắm nhưng mà nhìn tổng thể thì khu cửa số 3 này còn giữ lại không khí kiểu Itaewon ngày xưa xưa của người Hàn, giống như thời điểm 2017 mình tới á. Ngay cửa số 3 của ga tàu thì có đồn cảnh sát luôn. Hồi xưa thì mình bỏ quên ví tiền ở trên tàu điện ngầm ở chỗ khác xa á, mà xong có người mang đến tận đây để nộp, thế là mình phải tới đồn cảnh sát Itaewon này để mình lấy lại ví tiền. Bây giờ mình thử lên một cái quán bar club nhỏ nhỏ xinh xinh ở ngay ngã ba này nha. Đây là không gian của một cái quán bar thông thường, có bàn pizza nè, có nhạc Latin sập sình để mà mình cùng nhảy nhót. Bước ra phía trước là có mặt kính nhìn xuống phía dưới đường ở phía ngã ba đó thì rất là nhộn nhịp. Bên này có một góc phòng riêng kiểu như là phòng VIP nhỏ vậy đó. Có mấy bar club khác thì có nhiều máy trò chơi rất là thú vị luôn. Có bar thì tối ôm như mực luôn á. Itaewon là một khu rất là đặc biệt của Seoul và là một phần tính cách hướng ngoại của Hàn Quốc. Một hương vị Itaewon rất là cá tính.